Có thể bạn thấy những con búp bê cầu nắng của Nhật Bản rất đáng yêu, nhưng nó lại có một nguồn gốc rất rùng rợn mà ít người biết đến. Dân gian kể lại rằng có một thị trấn lâm vào tình trạng khốn khó bởi trời mưa gây ngập lụt khắp nơi, dân chúng lầm than khốn khổ. Có một vị nhà sư ở ngôi chùa trong làng thấy cảnh đó liền lập đàn cầu nắng, nhưng lúc làm lễ do pháp lực yếu, ông bị quỷ nhập vào người và trở nên điên loạn. Trời thì vẫn không ngừng mưa nên vị lãnh chúa cai quản ngôi làng trong lúc cực kỳ tức giận đã sai người xử nhà sư để răn đe trừng phạt. Chiếc đầu của nhà sư được bọc trong tấm vải trắng trước cửa làng để cầu trời nắng. Hình ảnh đó sau này được dân chúng làm thành búp bê cầu nắng với cái đầu chọc như nhà sư làm từ vải và giấy trắng. Người ta vẫn còn đồn thổi về chiếc đầu của vị nhà sư, nhiều người vẫn tin rằng linh hồn nhà sư vẫn còn lưu giữ ở bên trong búp bê, nhắc nhở cho người đời sau biết về cái chết đau thương của ông. Nếu bạn để búp bê cầu nắng trước cửa sổ, như gián tiếp để đầu nhà sư vậy, điều đó có thể làm bạn mất ngủ vì gặp ác mộng. Nếu không tin thì tối nay bạn có thể thử xem.